Hôm nay là một ngày trải nghiệm của khách em, ngày thứ ba cho cô chú anh chị. Đó, và nếu mà cô chú anh chị nào muốn thư giãn có thể là chọn những ngày trong tuần để mình đi chơi. Đó, thì sẽ được riêng tư hơn ha. Và như thế này thì đồ ăn tất cả mọi thứ là theo combo, và cái thứ hai là mọi người muốn ăn thêm món nào á thì mình có thể là vui lòng đặt trước, chứ ngoài bè là không có sẵn nha cả nhà, và bè chỉ là có hào thôi. Và ở đây thì mọi người đi chơi hôm nay rất là vui luôn, và Khang cũng rất là vui là trong tháng này á, là những cái ngày thường họ đi rất là nhiều cả nhà, đi từ chủ nhật, thứ hai, thứ ba, thứ tư luôn. Đó, và cô chú anh chị nào quan tâm đến cái tour này thì có thể là nhắn tin trực tiếp cho em Khang sẽ gửi thông tin nha. Xin chào và hẹn gặp lại cô chú anh chị mình ở những video tiếp theo.